Chào các bạn, hãy thử tưởng tượng một buổi sáng thức dậy, cầm chiếc điện thoại lên và nhận ra toàn bộ thế giới dường như đã không giống bình thường. Không Facebook, không Google và thậm chí không có cả Wikipedia. Bạn rất khó kiểm tra email, không thể xem dự báo thời tiết toàn cầu và càng không thể nhắn tin cho một người bạn ở nước ngoài. Đối với chúng ta đó là một kịch bản rất lạ lẫm, nhưng với hơn 25 triệu người dân tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, đó là cuộc sống hàng ngày suốt nhiều thập kỷ. Có một con số khiến các bạn sẽ phải giật mình. Trong khi thế giới có hơn 4 tỷ địa chỉ IP đang hoạt động và hàng tỷ người kết nối mỗi giây, thì toàn bộ Triều Tiên chỉ sở hữu vỏn vẹn 1024 địa chỉ IP công cộng. Để dễ hình dung, con số này còn ít hơn số địa chỉ mạng của một tòa nhà văn phòng tầm trung tại Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh. Thậm chí còn ít hơn số khách hàng đang dùng Wi-Fi tại một sân vận động bóng đá trong giờ nghỉ giải lao. Internet ở Triều Tiên thực sự đang hoạt động như thế nào? Liệu nó có phải là một mạng nội bộ khổng lồ? Và quan trọng nhất, tại sao quốc gia này gần như không có kết nối với thế giới bên ngoài nhưng lại sở hữu một trong những lực lượng hacker tinh nhuệ bậc nhất trên hành tinh? Để hiểu về mạng lưới của Triều Tiên, trước hết chúng ta phải xóa bỏ định nghĩa thông thường về Internet trong đầu mình. Ở Triều Tiên, khái niệm mà người dân tiếp cận được gọi là mạng quang minh. Quang minh có nghĩa ở đây là ánh sáng. Nhưng trái với cái tên có vẻ rạng rỡ đó, đây thực chất là một mạng intranet chứ không phải là Internet. Internet là kết nối toàn cầu, còn intranet là một mạng nội bộ quốc gia khép kín hoàn toàn. Quang minh bắt đầu được triển khai từ cuối những năm 1990 và hoàn thiện dần vào đầu những năm 2000 dưới thời cố lãnh đạo Kim Jong-il. Mục tiêu của mạng quang minh là rất rõ ràng, cung cấp những lợi ích của công nghệ thông tin nhưng cũng phải triệt tiêu hoàn toàn những độc hại từ văn hóa và chính trị phương Tây. Khi một sinh viên tại Bình Nhưỡng truy cập vào mạng quang minh, họ sẽ thấy khoảng 1.000 đến khoảng 5.500 trang web. Nội dung trên đó bao gồm những gì? Đó là các trang tin tức của Thông tấn xã Trung ương Triều Tiên, các công trình nghiên cứu khoa học đã được chọn lọc, các bài giảng của các trường đại học hàng đầu và đặc biệt là rất nhiều những công thức nấu ăn, mẹo vặt gia đình. Nói chung những gì tốt và bổ ích thì đều xuất hiện. Điều thú vị nằm ở chỗ, dù là mạng nội bộ nhưng quang minh được vận hành cực kỳ chuyên nghiệp. Các quản trị viên mạng đóng vai trò như những người gác cổng tận tụy. Họ có mặt trên Internet thực sự của thế giới, tìm kiếm những tài liệu khoa học kỹ thuật hữu ích, sau đó tải về, kiểm duyệt từng chữ, loại bỏ các yếu tố nhạy cảm về chính trị, rồi mới đăng lại lên mạng quang minh cho người dân sử dụng. Đây chính là cách Triều Tiên thực hiện việc nhập khẩu tri thức mà không cần nhập khẩu tư tưởng. Nó phản ánh một tư duy chiến lược sâu sắc. Họ biết rằng nếu không có công nghệ, đất nước sẽ tụt hậu. Nhưng nếu có Internet mà người dân lại được tiếp cận những thứ thiếu an toàn, sự ổn định sẽ bị đe dọa. Quang minh chính là giải pháp hoàn hảo cho bài giải này. Nếu quang minh là con đường thì hệ điều hành chính là chiếc xe mà người dân Triều Tiên dùng để di chuyển trên con đường đó. Triều Tiên không dùng Windows của Microsoft hay là macOS của Apple một cách phổ biến đại chúng. Ở đây phải nói là phổ biến đại chúng bởi vì vẫn có những người dùng nhưng không phải là đại chúng. Thay vào đó họ xây dựng một hệ điều hành riêng có tên là Resta OS, tức là hệ điều hành ngôi sao đỏ. Đây là một sản phẩm dựa trên nhân Linux, một mã nguồn mở mà bất kỳ ai cũng có thể tùy biến. Và Triều Tiên đã tùy biến nó đến mức thượng thừa để phục vụ mục đích của mình. Chưa dừng lại ở đó, trình duyệt mang tên Nedara ở trong hệ điều hành này cũng được thiết kế để kết nối với các máy chủ của quang minh một cách hợp lý nhất. Bất kỳ nỗ lực nào nhằm thay đổi cài đặt để kết nối ra ngoài sẽ khiến hệ thống tự động khóa hoặc gửi cảnh báo về trung tâm. Thậm chí hệ điều hành này còn có một quy trình tự kiểm tra tính toàn vẹn. Nếu ai đó cố tình xóa bỏ các file hệ thống liên quan đến giám sát, máy tính sẽ lập tức khởi động lại hoặc rơi vào trạng thái treo hoàn toàn. Điều này cho thấy một trình độ kỹ thuật rất cao của Triều Tiên. Vậy câu hỏi đặt ra là liệu có ai ở Triều Tiên thực sự được dùng Internet như chúng ta hay không? Câu trả lời là có, nhưng đó là một đặc quyền và đặc quyền này không phải ai cũng sở hữu. Chỉ một nhóm nhỏ gồm những quan chức cao cấp, những nhà khoa học quan trọng, những đơn vị tuyên truyền đối ngoại và lực lượng tình báo mạng mới được phép chạm tay vào Internet bình thường. Theo những báo cáo từ các công ty an ninh mạng quốc tế, lưu lượng Internet đi ra từ Triều Tiên chủ yếu tập trung vào một vài địa điểm tại Bình Nhưỡng, bao gồm khu vực văn phòng của những tòa nhà công vụ và những trường đại học liên quan đến quân sự. Để kết nối với thế giới bên ngoài, Triều Tiên không thể tự mình mà làm được. Họ phải dựa vào những người láng giềng. Trong nhiều năm, đường truyền chính của họ chạy qua China Unicom của Trung Quốc. Đến năm 2017, một đường truyền dự phòng thứ hai được mở qua nhà mạng Trans Telecom của Nga. Việc có hai đường truyền từ hai cường quốc khác nhau không chỉ giúp họ đảm bảo sự ổn định khi bị tấn công mạng, như các cuộc tấn công từ chối dịch vụ DDoS từ phương Tây, mà còn giúp họ có thêm lợi ích để đàm phán.
Tuy nhiên, ngay cả khi được dùng Internet bình thường, những người này cũng không tự do lướt web như rất nhiều người khác, mà hoạt động đều bị giám sát bởi Cục 27, một đơn vị chuyên trách về an ninh kỹ thuật. Một nhân viên làm việc tại các đơn vị này sẽ thường ngồi tại phòng làm việc chung, nơi màn hình máy tính của họ quay ra hướng mà người quản lý có thể nhìn thấy. Họ dùng Internet để thu thập tin tức trên thế giới, theo dõi thị trường tài chính hoặc thực hiện những chiến dịch truyền thông ở trên mạng, quảng bá hình ảnh của đất nước Triều Tiên. Với họ, Internet là một công cụ để học tập, để quảng bá, chứ không hẳn là một phương tiện giải trí. Và đây có lẽ phần sốc nhất trong câu chuyện về mạng lưới của Triều Tiên. Đội ngũ tinh túy của họ rất giỏi. Chúng ta đang nói về những vụ tấn công rúng động như vụ hack Sony Pictures vào năm 2014 để ngăn chặn bộ phim The Interview, một bộ phim đã tô vẽ không chuẩn mực về hình ảnh của lãnh đạo Triều Tiên, hay vụ đánh cắp 81 triệu đô la Mỹ từ ngân hàng trung ương Bangladesh vào năm 2016 thông qua hệ thống SWIFT, và đặc biệt là mã độc WannaCry đã làm tê liệt hàng trăm ngàn máy tính toàn cầu vào năm 2017. Bí mật nằm ở hệ thống giáo dục để tìm ra những người tài năng thực sự. Ngay từ bậc tiểu học, những đứa trẻ có năng khiếu toán học vượt trội sẽ được tuyển chọn vào các lớp chuyên biệt. Tại đây các em không học chơi game hay lướt mạng xã hội, các em học về thuật toán, về cấu trúc dữ liệu và lập trình ở mức độ chuyên sâu nhất. Những học sinh xuất sắc nhất sẽ được gửi vào đại học. Những người giỏi nhất trong số đó sẽ được gửi ra nước ngoài, chủ yếu là sang Trung Quốc, Nga hoặc một số quốc gia Đông Nam Á để tu nghiệp. Tại nước ngoài, những chiến binh mạng này mới thực sự được tiếp xúc với dòng chảy công nghệ toàn cầu. Họ sống trong những căn hộ khép kín, làm việc cho các công ty phần mềm bình phong, nhưng nhiệm vụ thực sự là thực hiện các phi vụ tấn công để mang về ngoại tệ hoặc thu thập tin tức tình báo. Sự tập trung cao độ, kỷ luật quân đội kết hợp với nền tảng toán học tư duy sắc bén đã biến lực lượng này, thường gọi là Lazarus Group, trở thành một thế lực đáng gờm. Đây là một minh chứng cho thấy, để giỏi về công nghệ, bạn không nhất thiết phải có nhiều thiết bị, bạn chỉ cần một bộ óc được rèn luyện đúng cách và một mục tiêu duy nhất. Vậy còn điện thoại thông minh ở Triều Tiên thì sao? Trong khoảng 5 đến 7 năm trở lại đây, diện mạo kỹ thuật số của Triều Tiên đã có sự thay đổi đáng kể với sự xuất hiện của điện thoại thông minh. Các thương hiệu như là Ariane hay là Pyongyang, tức là Bình Nhưỡng, xuất hiện ngày càng nhiều trên đường phố. Những chiếc điện thoại này có vẻ ngoài hào nhoáng không kém gì những chiếc điện thoại mới nhất trên thế giới. Chúng chạy hệ điều hành Android tùy chỉnh. Ước tính có khoảng 6 triệu người dân Triều Tiên đang sở hữu điện thoại di động. Nhưng có điện thoại thông minh cũng không đồng nghĩa với việc có Internet bình thường. Những chiếc điện thoại này kết nối với mạng di động trong nước, cho phép gọi điện, nhắn tin và truy cập vào mạng nội bộ quang minh. Người dân có thể tải về các ứng dụng từ một kho ứng dụng nội địa và các thông tin ở đây có mức độ kiểm duyệt cao. Nhìn lại toàn bộ bức tranh, chúng ta thấy rằng Internet ở Triều Tiên không đơn giản là không có gì. Với những nhu cầu cơ bản để kết nối người dân Triều Tiên với nhau, học tập giải trí theo phong cách Triều Tiên thì họ hoàn toàn làm được và hiện vẫn đang làm tốt. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.